Chào các bạn, mình là Free Crypto và đây là Trong bài hướng dẫn hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để tạo tài khoản trên Remitano và cách xác thực tài khoản để chúng ta có thể bắt đầu giao dịch trên Remitano. Đầu tiên các bạn vào trình duyệt Chrome, gõ remitano.com vào thanh địa chỉ, Enter. Đây là giao diện chính của Remitano. Các bạn vào đăng nhập đăng ký, nhập địa chỉ email của mình, tiếp tục. Lúc này Remi sẽ gửi cho chúng ta một liên kết để đăng nhập vào Remitano. Các bạn hãy vào địa chỉ email của mình để kiểm tra email của Remitano. Các bạn sẽ thấy địa chỉ gửi đến từ Remitano với tiêu đề là đăng nhập vào Remitano. Các bạn click vào email. Các bạn sẽ thấy một nút là đăng nhập tôi vào Remitano. Các bạn bấm vào đây. Lúc này chúng ta đã đăng nhập vào Remitano và các bạn nhập bí danh, ở đây là nickname của mình. Các bạn bấm tiếp tục. Và hiện tại các bạn đã đăng nhập thành công và đã đặt bí danh của mình. Các bạn có thể thấy là hiện tại bí danh của mình đang nằm ở đây, CryptoLover 1984. Nó sẽ chính là cái đường link của mình. Vậy là chúng ta đã đăng ký thành công tài khoản trên Remitano. Tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách xác thực tài khoản để có thể bắt đầu giao dịch trên Remitano. Các bạn vào cài đặt, các bạn vào hồ sơ. Ở đây các bạn có thể nhập tên của mình. Các bạn vào tình trạng tài khoản và bấm vào tải tài liệu lên. Đây là một số yêu cầu về hình ảnh và những tài liệu của chúng ta sẽ được gửi lên trên Remitano. Đầu tiên các bạn cần gửi là chứng minh thư hoặc hộ chiếu bằng lái xe của bạn. Nếu là chứng minh thư thì các bạn nhờ chụp hai mặt trước và sau và gửi lên. Các bạn bấm vào tên đầy đủ. Các bạn bấm vào biểu tượng thay đổi, nhập tên đầy đủ của mình. Sau đó các bạn bấm tải lên. Tiếp theo các bạn hãy cầm mặt trước của chứng minh nhân dân và khuôn mặt của bạn, chụp một tấm hình. Sau đó các bạn bấm tải lên, chọn hình Open. Tiếp theo các bạn hãy lấy một tờ giấy A4, chúng ta ghi giống như mẫu này. Phía trên chúng ta ghi mua tiền ảo để chứng minh nhân dân của chúng ta ở giữa. Sau đó ở dưới này mình ghi remitano.com, chụp tấm hình này lại. Sau đó các bạn bấm cũng vậy, tương tự, tải lên, Open. Đây là tài liệu định danh thứ cấp, chúng ta có thể sử dụng bằng lái xe. Bấm tải lên, chọn hình ảnh, Open. Tiếp theo các bạn để Remitano xác thực những thông tin chúng ta gửi lên. Quá trình xác thực này chỉ mất tầm khoảng từ 2 đến 3 phút, cũng khá là nhanh. Bởi vì mình sử dụng tài khoản demo cho nên là tiến trình xác thực của mình có thể nó sẽ không được thành công, cho nên mình sẽ quay về đến tài khoản mình đã xác thực với cái thông tin của mình. Và sau khi đã được Remitano xác thực ở trong tình trạng tài khoản của bạn, các bạn sẽ thấy là đã xác minh. Lúc này đây các bạn có thể bắt đầu việc mua bán Bitcoin, Ethereum, USDT với con cash của mình bằng tiền VND ở đây một cách dễ dàng. Các bạn quay trở về lại trang chủ của Remitano, các bạn bấm vào mua bán BTC và các bạn đã đăng ký thành công tài khoản trên Remitano và tải tất cả các tài liệu để xác thực danh tính. Các bạn có thể bắt đầu việc kinh doanh và đầu tư Bitcoin ngay từ thời điểm này trên Remitano. Trong bài hướng dẫn sau tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mua và bán Bitcoin bằng VND trên Remitano. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn thấy thích thì like, thấy hay thì share, còn thấy thú vị thì comment bên dưới nhé.